Xin chào. Bài 1. 29 chữ cái tiếng Việt. 12 nguyên âm. 17 phụ âm. A, a, á, á, ớ, bờ, bờ, cờ, cờ, giờ, giờ, đờ, đờ. E, ê, g, g, hờ, hờ. Y, ca, ca, l, l, m, m, n, n, o, o, ơ, phờ, phờ, cu, cu, rờ, rờ, sờ, sờ, tờ, tờ, u, ư, vờ, vờ, sờ, sờ. Y, xin cảm ơn rất nhiều và hẹn gặp lại.